Xin chào tất cả các bạn. Hello everyone and welcome back. Today we are taking a delicious journey to Hanoi, the heart of Vietnamese culture and gastronomy. In this lesson, you will master the Vietnamese word for Hanoi famous street food, unique drinks like egg coffee, and key cultural experiences. Our goal is to conquer 10 new vocabulary words and 5 essential phrases for ordering and asking directions in the old quarter. Let's start this delicious lesson. First, the food vocabulary. When you eat bún chả or bánh cuốn, you need nước chấm, the crucial dipping sauce, often mixed to be chua, ngọt, sweet and sour. You also need fresh herbs or rau sống. Finally, bánh cuốn are delicate steamed rice roll with a thin, soft layer known as lớp bánh mỏng, mềm mịn. Hanoi Autumn's gift is cốm, young rice flakes, a beautifully green, fragrant treat is a món quà mùa thu, autumn gift. All these delicious things are part of Hanoi ẩm thực or cuisine, and don't miss the famous cà phê trứng, egg coffee. The final 3 useful words cover experiences: phố cổ, dạo quanh, chợ đêm, and tinh hoa. The heart of the city is phố cổ, Old Quarter. To enjoy it, you must dạo quanh, stroll or walk around Hoàn Kiếm Lake, especially in the evening. You can also visit the chợ đêm night market to buy quà lưu niệm souvenirs. All these elements represent the tinh hoa, quintessence of the culture. Part 2, ready for real-life Vietnamese. Phrase 1 is for ordering. Tôi muốn ăn bún chả. I want to eat bún chả. Use muốn, want, and the verb ăn, eat. Asking if an item or location exists. Phố cổ có cà phê trứng không? Does the old quarter have egg coffee? And for direction, chợ đêm Đồng Xuân ở đâu? Where is Đồng Xuân Night Market? Asking about flavor is also important. Nước chấm này chua ngọt không? Is this dipping sauce sweet and sour? And describing a delicacy. Cốm làng vòng là món quà thu đặc trưng. Cốm làng vòng is a typical autumn gift. Time to test your comprehension. I will read a paragraph summarizing Hanoi unique culture and food. Focus on the words we just learned. Hà Nội là nơi hội tụ tinh hoa văn hóa dân tộc, không chỉ là trung tâm chính trị và kinh tế. Hà Nội còn là nơi hội tụ tinh hoa văn hóa dân tộc. Bún chả, ăn kèm nước chấm pha chua ngọt, rau sống, từng được Tổng thống Mỹ Barack Obama thưởng thức. Bánh cuốn Thanh Trì có lớp bánh mỏng, mềm mịn, ăn kèm chả quế. Đặc biệt, cốm làng vòng, món quà thu đặc trưng làm từ lúa nếp non, gắn liền với hình ảnh người Hà Nội xưa. Để trải nghiệm độc đáo, du khách nên thưởng thức ẩm thực đường phố tại các khu phố Tạ Hiện, Hàng Buồm, ngồi uống cà phê trứng, cà phê vỉa hè tại phố cổ và dạo quanh Hồ Gươm, tham quan chợ đêm Đồng Xuân. Quick quiz time! 1. Món ăn nào từng được Tổng thống Mỹ Barack Obama thưởng thức? 2. Cốm làng vòng là món quà đặc trưng của mùa nào? 3. Ba trải nghiệm độc đáo nào bạn có thể làm ở phố cổ Hà Nội? Okay, the answers are 1. Bún chả, 2. Mùa thu,
3. Thưởng thức ẩm thực đường phố. Ngồi uống cà phê trứng. Dạo quanh Hồ Gươm. Excellent work. That's all for our Hanoi tour. You are now equipped with the word for bún chả, cà phê trứng, and how to navigate the phố cổ. You truly know the tinh hoa of Hanoi. Your challenge today is which item from the lesson would you buy as a lưu niệm, souvenirs? Use a new word from the lesson in your answer. If you enjoyed this lesson, please give it a thumb up and subscribe for more Vietnamese language adventures. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại. That's the end of today's lesson. Thank you so much for watching and learning Vietnamese with us. If you'd like to experience our teaching style in person, we'd love to invite you to a 30-minute free trial lesson with one of our experienced Vietlingo teachers. Just scan the QR code and book your spot. We've helped thousands of learners around the world speak Vietnamese with confidence, and we can help you too.